Xin chào mọi người, mình sẽ tự giới thiệu, mình là Minh Thủy. Hiện tại mình đang là sinh viên học bổng chính phủ Hàn Quốc hệ đại học năm 2021. Mình là sinh viên năm nhất chuyên ngành quản trị kinh doanh tại trường đại học Korea Daehakkyo. Sắp tới vào tháng 9 thì học bổng sẽ mở đơn. Vì vậy mình muốn làm video này để giới thiệu qua về học bổng cũng như là hồ sơ xin học bổng của mình. Hy vọng rằng video này sẽ giúp ích cho các bạn trong việc hiểu thêm về học bổng để từ đó có thể chuẩn bị hồ sơ một cách tốt nhất. Học bổng chính phủ Hàn Quốc, viết tắt là GKS, do Viện Giáo dục Quốc tế của Hàn Quốc tài trợ. Thời gian mở đơn là vào đầu tháng 9 hàng năm và thời gian công bố kết quả cuối cùng là vào tháng 1 năm sau, gồm hệ đại học và sau đại học. Tuy nhiên trong video này mình sẽ chỉ nói về học bổng hệ đại học. Các ưu đãi của học bổng bao gồm toàn bộ tiền học phí, bao gồm 1 năm học tiếng Hàn và 4 năm học đại học. Tiền sinh hoạt phí hàng tháng 900.000 won. Đối với những bạn mà có TOEIC 5 hoặc 6 thì một tháng các bạn sẽ nhận 1 triệu won. Tiền trợ cấp định cư khi mới sang Hàn Quốc. Vé máy bay 2 chiều, một lần khi các bạn từ Việt Nam sang và một lần khi các bạn kết thúc học bổng và trở về nước. Tiền bảo hiểm hàng tháng. Tiền trợ cấp khi kết thúc học bổng và quay trở về nước. Tốt nghiệp trung học phổ thông tại thời điểm apply. Mình muốn nói kỹ hơn về vấn đề này bởi vì đây là một trong những điểm mà các bạn thường băn khoăn khi nộp học bổng. Đối với những học bổng khác thì thường các bạn sẽ apply ngay khi còn đang học lớp 12, nhưng đối với học bổng chính phủ Hàn Quốc thì các bạn bắt buộc phải học hết lớp 12 và có bằng tốt nghiệp trung học phổ thông tại thời điểm mà mình apply. Sở dĩ điều này là bởi ở Hàn Quốc thì kỳ học chính là vào kỳ mùa xuân tháng 3. Lấy ví dụ cụ thể thì mình sinh năm 2002, khi ở Việt Nam thì mình vào học đại học vào tháng 9 năm 2020. Nhưng đối với những bạn sinh năm 2002 ở Hàn Quốc thì các bạn sẽ vào đại học vào tháng 3 năm 2021, nghĩa là chậm hơn so với Việt Nam khoảng nửa năm. Về điểm GPA thì các bạn phải đạt tối thiểu là 80% trên thang 100 đối với bậc cử nhân hoặc là nằm trong top 20% của lớp. Đối với hệ Associate Degree thì là 75% trên 100 hoặc nằm trong top 25% của lớp. Những bạn mà đã có bằng tốt nghiệp trung học phổ thông hoặc bằng cử nhân ở Hàn Quốc thì không được apply. Vừa rồi là một số thông tin nổi bật về ưu đãi cũng như là điều kiện apply học bổng. Mình sẽ để link của guideline năm 2021 ở dưới phần description thì các bạn có thể đọc kỹ hơn về học bổng ở đó. Có hai cách để các bạn có thể apply học bổng. Đầu tiên các bạn có thể nộp trực tiếp thông qua Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam hoặc các bạn có thể gửi bộ hồ sơ của mình trực tiếp sang cho bên trường đại học tại Hàn Quốc. Mình sẽ nói sơ qua một chút về hai cách apply này. Thì khi mà các bạn nộp thông qua Đại sứ quán, độ cạnh tranh sẽ rất là cao. Điều này là bởi vì những bạn mà muốn học ở các trường top đầu tại Hàn Quốc như là Sky thì các bạn bắt buộc phải nộp thông qua Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam. Tuy nhiên có một cái điểm lợi khi mà nộp thông qua Đại sứ quán, đó là các bạn được phép chọn 3 trường nguyện vọng. Như năm ngoái, năm 2021 thì Đại sứ quán Việt Nam có tất cả là 10 suất học bổng, trong đó chia ra làm 7 suất ở miền Bắc và 3 suất ở miền Nam. Vòng Đại sứ quán thì nộp thông qua Đại sứ quán, các bạn sẽ phải vượt qua 3 vòng tuyển chọn. Với việc nộp trực tiếp thông qua trường đại học thì các bạn chỉ cần vượt qua 2 vòng tuyển chọn là đã ok rồi. Và các bạn chỉ cần nộp một bộ hồ sơ duy nhất cho trường đại học mà mình muốn apply thôi. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ nói chi tiết hơn về kinh nghiệm apply của bản thân thông qua Đại sứ quán. Nếu mọi người muốn hiểu hơn về University Track thì có thể comment ở bên dưới, mình sẽ làm một video khác để giải đáp những thắc mắc đó sau. Như đã nói ở trên, khi các bạn nộp thông qua Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam thì sẽ có tổng cộng là 3 vòng tuyển chọn. Vòng 1, các bạn sẽ nộp hồ sơ của mình cho Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam. Sau khi vượt qua vòng đơn thì các bạn sẽ vào vòng phỏng vấn tại Đại sứ quán. Vòng 2, Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam sẽ gửi hồ sơ của các ứng viên đã vượt qua vòng phỏng vấn sang cho Hội đồng NIIED và Hội đồng sẽ tiến hành tuyển chọn lại một lần nữa. Vòng 3 cũng là vòng cuối cùng. NIED sẽ gửi hồ sơ của các ứng viên đã vượt qua vòng 2 sang cho những trường đại học mà các ứng viên đó đã chọn.
Và các trường đại học lúc này sẽ đưa ra quyết định cuối cùng xem bạn có được nhận vào trường hay không. Đầu tiên mình sẽ nói sơ qua về background của mình. Đây cũng là những thông tin mình đã viết vào trong hồ sơ cũng như là bài luận xin học bổng. Mình là cựu học sinh lớp chuyên tiếng Hàn, trường Trung học phổ thông chuyên ngoại ngữ, Đại học Ngoại ngữ, Đại học Quốc gia Hà Nội. GPA 3 năm cấp 3 trên 9.0, được tuyển thẳng vào trường Đại học Ngoại ngữ, Đại học Quốc gia Hà Nội. Giải 3 kỳ thi học sinh giỏi Đại học Quốc gia môn tiếng Hàn năm lớp 11. Giải nhất cuộc thi tìm hiểu về phong trào mùng 1 tháng 3 của Hàn Quốc năm lớp 11. Là founder và trưởng ban tổ chức của một dự án phi lợi nhuận, giành giải nhì trong cuộc thi sáng lập dự án năm lớp 10. Giải 3 cuộc thi EOA tiếng Anh thành phố Hà Nội năm lớp 9. Giải khuyến khích cuộc thi học sinh giỏi môn tiếng Anh thành phố Hà Nội năm lớp 9. IELTS 7.5 và TOEIC 6. Một trong những câu hỏi thường gặp là nên cho những giải thưởng và hoạt động ngoại khóa như thế nào vào trong hồ sơ. Thì theo mình, càng nhiều giải thưởng học thuật càng tốt. Và những cái giải như là từ cấp thành phố trở lên là bạn đã hoàn toàn có thể cho vào trong hồ sơ được rồi. Vì vậy nên 2 giải thành phố năm lớp 9 của mình vẫn cho vào trong hồ sơ. Một phần là bởi 2 giải thưởng đó gắn liền với một mốc rất là quan trọng trong cuộc đời mình và mình nhắc đến ở trong personal statement. Về hoạt động ngoại khóa thì những hoạt động ngoại khóa mà không liên quan tới Hàn Quốc hay là ngành học thì mình sẽ chỉ chọn ra những hoạt động mà mình giữ vị trí quan trọng như là trưởng ban tổ chức hoặc trưởng ban. Như các bạn có thể thấy thì hồ sơ của mình có lợi thế ở điểm là mình có khá là nhiều giải thưởng và hoạt động ngoại khóa liên quan đến Hàn Quốc. Và mình cũng nghĩ rằng đây là một trong những yếu tố giúp cho bộ hồ sơ của mình trở nên nổi bật hơn. Bởi vì học bổng chính phủ Hàn Quốc không chỉ tìm kiếm những học sinh có thành tích học tập xuất sắc mà cái mục đích quan trọng vẫn là thông qua học bổng này để tìm kiếm những ứng cử viên có thể giúp cho việc tăng cường mối quan hệ hợp tác giữa hai nước về văn hóa, chính trị, vân vân. Nếu như các bạn đọc phần Scholarship Objectives thì có thể thấy người ta viết rất rõ mục đích trao học bổng ở đây. Và khi mà mình đi phỏng vấn ở đại sứ quán thì cũng nhận được những câu hỏi như là nếu mà mình nhận được học bổng thì mình sẽ làm gì để góp phần thúc đẩy mối quan hệ giữa hai nước, vân vân. Vì vậy nên mình cảm thấy rằng ngoài việc chuẩn bị một bộ hồ sơ tốt về mặt học thuật thì các bạn cũng cần thể hiện ra rằng mình rất là quan tâm đến văn hóa Hàn Quốc và mình có thể góp phần thúc đẩy mối quan hệ giữa hai nước. Bởi vì cấp 3 mình là học sinh lớp chuyên tiếng Hàn, vì vậy nên mình may mắn có rất là nhiều cơ hội để tham gia các cuộc thi và chương trình liên quan đến Hàn Quốc. Tuy nhiên mình biết rằng có rất là nhiều bạn gặp khó khăn trong việc tìm kiếm những thông tin liên quan đến các cuộc thi và chương trình như thế. Thì các bạn có thể tìm kiếm các cuộc thi và chương trình như vậy qua Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc tại Việt Nam. Mình thấy là các cuộc thi của trung tâm thì giải thưởng đều rất là lớn và đều có giấy chứng nhận từ các tổ chức uy tín ở bên Hàn Quốc. Mình nghĩ là các bạn nên dành thời gian tham gia ít nhất là 1 hoặc 2 giải thưởng, 1 hoặc 2 cuộc thi hoặc chương trình như thế để làm đẹp hơn cho bộ hồ sơ của mình. Nếu có điều kiện thì mình nghĩ rằng các bạn nên thi TOEIC bởi vì những ứng cử viên có chứng chỉ TOEIC 3 trở lên thì sẽ có 10% điểm cộng vào hồ sơ. Và khi mà các bạn được học bổng thì khi sang Hàn Quốc và học tiếng Hàn, các bạn cũng sẽ đỡ bỡ ngỡ hơn rất là nhiều. Mình nghĩ là nếu các bạn chú tâm dành khoảng 6 tháng để học tiếng Hàn thì việc đạt được TOEIC 3 không quá là khó khăn. Vậy là mình đã giới thiệu xong về học bổng cũng như là profile của mình. Ở video sau thì mình sẽ nói kỹ hơn từ A đến Z về quá trình apply học bổng cũng như là cách viết personal statement và study plan. Hy vọng rằng những chia sẻ của mình có thể giúp ích cho các bạn trong việc chinh phục học bổng này. Nếu các bạn có gì thắc mắc thì có thể comment ở bên dưới và mình sẽ làm một video giải đáp các thắc mắc đó. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.